Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của Golden Boost. Và ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau review Nike Phantom GT2 phiên bản Pro TF nha. Và ngay bây giờ hãy cùng bắt đầu thôi. Để trước khi chính thức vào video thì tôi cũng đã có làm một cái video trên tay về đôi Phantom GT2 Pro này rồi nha. Nếu như anh em muốn xem kỹ hơn trên tay nó như thế nào, hay là về form, hay là về lúc mới xỏ vào GT2 với GT1 nó có gì khác nhau, thì anh em hãy xem ở cái video trên này nha. Còn video ngày hôm nay sẽ tập trung vào phần đánh giá trên chân thôi. Xỏ vào ban đầu cũng dễ, mà cái lưỡi gà này thoải mái cực kỳ anh em ạ. Nhưng mà ối rồi ôi thì vẫn như GT1 luôn, xỏ vào mà bó chân vãi. Chân tôi bè mà, chân bè thì phải thuần nhiều, còn anh em chân thon thì sẽ dễ chịu hơn rất nhiều đấy. Đánh giá nhanh và so sánh với cảm giác ban đầu khi mà đi GT1 và GT2 là nó giống nhau đến 96,69%. Upper, đệm đế, độ bó và có lẽ là một chút cảm giác mềm mại ở gót. Nó cũng khác nhau một tí thôi nhưng mà thực sự là không đáng kể anh em ạ. Với việc bị bó chân thì tôi cũng đã phải hơi nước sôi, nhưng mà cảm giác cải thiện ở upper chứ bộ đế thì chưa rõ ràng cho lắm. Bộ đế yêu cầu phải anh em phải thuần trong trận nha. Và upper sau khi chạy trong trận thì vẫn bị tức chân anh em ạ. Thế nên tôi phải làm cách này, đấy là xỏ dây bỏ qua một lỗ để giảm áp lực vào găng bàn chân đi. Hiệu quả lắm đấy nha, anh em hãy thử ngay đi. Nhưng anh em chân bè thì hãy sẵn sàng là thuần thêm một thời gian nữa, bởi vì nó không phải là nhanh chóng mà ngon ngay được. Khác với GT1 cần độ 5 trận để thuần thì tôi chơi GT2 cần khoảng 3 trận thôi. Vẫn là với cái upper được xỏ dây cách lỗ như thế, nhưng mà bộ đế của GT2 cũng dễ thuần hơn của GT1 rồi, mềm mại lắm và đã sớm hết cảm giác mỏi lòng bàn chân nhanh hơn so với tôi tưởng tượng khá là nhiều. Bây giờ thì chạy nhảy và di chuyển với cường độ cao ok luôn rồi. Còn trận đầu tiên thì cứ phải gọi là mỏi như cái găng bàn chân muốn cởi giày ra luôn ấy. Ngoài ra còn có cả việc là cái gót nó cọ vào gót của tôi, nó hơi gian rát ở trận đầu tiên. Mà với tôi thì là một người có cái gót gọi là chai sạn, nhiều kinh nghiệm thì nó không làm sao cả. Còn với những anh em nào mà vốn có cơ địa bị xước gót thì hãy lưu ý cái phần này, bởi vì nó hoàn toàn có thể làm cho anh em bị xước gót đó nha. Đệm React thì quá êm rồi, đàn hồi chạy êm ái, sướng chân và độ nảy tốt. Đi êm gót có lẽ là sướng chân nhất trong tất cả các đôi Nike Pro. Với những ai thích đế cao thì Phantom GT phải gọi là chất lừ luôn. Thoải mái trên, êm ái dưới. Một điểm nữa là nhìn đô con như vậy thôi nhưng mà nhẹ hều đi trên chân phóng như bay luôn. Mặt đế TF thì kết cấu ring giống Mercurial nhưng mà đã thiết kế khác đi rồi. Nhưng cảm giác siêu bám, bất chấp mọi loại phanh, mọi loại chuyển hướng gấp trong mọi loại thời tiết luôn là vẫn được duy trì. Bên cạnh đó là cảm giác bứt tốc rất ổn, nhẹ nhàng như đẩy xe hàng. Nếu như so với Tempo và Mercurial thì GT đem lại một cảm giác chạy sướng chân hơn khá là nhiều. Còn nếu so với những đôi thuần với tốc độ khác, ví dụ như là X-Speed Flow hay là Puma Ultra, nó có những đế dày hơn và độ êm hơn, thế nên là GT có lẽ tôi nghĩ là vẫn chưa thể so sánh được. Cảm giác bóng thì tôi đánh giá cao. Đôi giày ôm khít chân, nhẹ, massage tốt, đem lại cho tôi một cảm giác tự tin khi đỡ bóng, đi bóng, chuyền bóng. Nhưng mà nếu anh em đang chơi quen những đôi nào đế thấp hơn mà sang đôi này thì sẽ bị một cảm giác đó là cồng kềnh, khó chỉnh bóng. Nhưng mà tất cả những gì anh em cần đấy là thời gian làm quen thôi nha. Tôi đã thử và đã quen được. Còn anh em thì sao? Những chiếc hình mũi tên nhỏ trồi lên bề mặt upper, cá nhân tôi thấy nó cũng có một sự bám rít hơn nếu như mà đá một quả bóng mới hay là quả bóng có lớp vỏ sần sần như các loại bóng ở các giải lớn như là Moten, Nike, Adidas. Thì cái gai nó sẽ cho lại cảm giác rõ ràng hơn. Chứ đá một quả bóng động lực vỏ sờn thì cái gai này cũng chịu thua luôn. Cảm giác truyền và sút thì bóng rất thật, nhưng mà cũng phải có thời gian làm quen nha. Từ Mercurial qua đôi này sẽ rất khó truyền dài, phất bóng vì đế nó dày, nhưng mà dần dần anh em sẽ quen được thôi mà. Sút bóng thì rất căng và trợ lực, gai massage tốt làm cảm giác cứa lòng ok hơn. Những cú úp bu ra chân thì cứ phải gọi là sướng cả con người, dần dần cảm xúc, sung sướng anh em ạ. Chích mũi thì cực kỳ chuẩn chỉ. Và nếu như so với các mẫu yêu thích về sút bóng của tôi thì có lẽ là nó sẽ vẫn xếp sau Exhausted, xếp sau Predator. Nhưng mà có lẽ là nó ok hơn là con X-Speed Flow đấy các bạn ạ. Còn anh em thì sao nhỉ? Ai chơi GT rồi thì có thể xếp hạng độ sướng khi ra chân của đôi giày này được không? Anh em cho nó mấy điểm nào? Tổng kết lại thì tôi đánh giá là GT2 nó vẫn gần như là không có một tí gì khác so với cả GT1 cả. Ngoại trừ là cái phần gót ở đây tôi cảm giác là nó thẳng hơn và nó mềm hơn một chút xíu. Đồng thời là cái cảm giác mà khi mà tôi thuần đôi giày này tôi chỉ cần mất khoảng 3-4 trận thôi. Còn GT1 là phải khoảng 5 trận đổ lên. Thì đó là hai cái điểm nho nhỏ mà tôi nhận ra được. Đấy là cái sự khác biệt giữa hai đôi giày. Còn đâu thì gần như là nó không có sự khác biệt anh em ạ. Và vậy nên nếu như anh em muốn mua tiết kiệm hơn thì anh em hãy mua GT1. Còn GT2 này thì với những ai mà thích cái thiết kế mới, thích cái màu này thì em hãy mua nha. Còn không thì GT1 nó vẫn ngon mà. Nó không có gì gọi là yếu kém hơn so với cả GT2 cả. Thế nên là một lời khuyên nhé, khuyên thực lòng ấy, tiết kiệm tiền. Và nếu như các bạn muốn mua giày bóng đá chính hãng thì địa chỉ cần ghé đó là Hùng Sport. Đây là một cửa hàng bán giày bóng đá chính hãng vô cùng uy tín, giá cả phải chăng, mẫu mã đa dạng.
Mà ngoài ra còn có các chính sách đổi trả cho những anh em ở xa nữa. Đồng thời thì ở cửa hàng Hùng Sport cũng có chính sách trả góp nữa. Anh em hãy inbox cho anh Hùng để biết thêm thông tin chi tiết nha. Link Facebook và link website hungsportstore.vn mình sẽ để ở dưới phần mô tả nha. Anh em nhớ ghé xem. Và trên đây là tất cả những đánh giá của chúng tôi về Nike Phantom GT2 Pro TF. Và nếu như các bạn có sở hữu mẫu giày này và có những đánh giá khác thôi, làm ơn hãy để lại ý kiến ở dưới phần bình luận để cho những anh em vào sau có cái nhìn đa chiều hơn về mẫu giày này nha. Và cuối cùng thì đừng quên thích và đăng ký kênh của chúng tôi để không bỏ lỡ những video nào ra mắt trong tương lai. Và ngoài ra ở bên này các bạn có thể thấy là một danh sách phát các video review giày bóng đá chính hãng mà tôi đã làm từ trước. Hãy kích vào đó để xem thêm nha. Và bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.